Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn một video khác của Johnny nha. So in this video, I'll be doing the test practice, which is the last part of the Unit 15, The Green Revolution. And the book name is Cambridge, Vocabulary for IELTS with Answers. The author name is Pauline Killen. Video này mình sẽ làm phần test practice, tức là cái phần cuối của cái bài số 15, The Green Revolution, cuộc cách mạng xanh á. Đây là cuốn sách Cambridge Vocabulary for IELTS, tức là từ vựng cơ bản cho IELTS á, của cô Pauline Killen. Okay, so once you reach this part, you should have already reviewed Unit 15 very well and everything else. And this is an academic writing test one. So basically at this very point, you should not attempt to write right now. Because why? I'll tell you why. Because if you are still at the vocab, like basic vocabs, your grammar should not be very good right now. So you should have done the whole book already, the whole of the vocab books, and then finish the grammar book, which is this one. And then you come back and you try to write it on your own, okay? Ở cái giai đoạn này thì đương nhiên là các bạn cũng đã phải gọi là học cho thật kỹ những cái bài trước của cái vocab cơ bản này nha các bạn. Và cái này là cái Academic Writing Test 1. Các bạn chưa có nên thử viết bây giờ đâu. Tại vì sao? Cái giai đoạn này á, nếu mà các bạn mới học đến cái vocab cơ bản thôi thì đương nhiên là cái từ vựng chưa đủ và cách diễn đạt cũng chưa đủ. Và cái văn phạm cũng chưa có tốt nữa, cho nên là cái khả năng rất là cao là các bạn có thể làm viết tùm lum tầm phào đó. Cho nên tốt hơn hết, mình nghĩ là các bạn làm xong hết cái cuốn vocab cơ bản này đi. Rồi, làm xong hết luôn cái cuốn mà grammar này nè. Học hết cuốn grammar này luôn. Học hết cuốn grammar này luôn, rồi hãy bắt đầu viết là vừa. Hoặc nếu các bạn muốn viết hay hơn á, viết tốt hơn á, thì học luôn cái cuốn vocab nâng cao. Xong rồi hẳn bắt đầu viết. So if you want to even write better, you can just study 3 books, vocab advanced, and then grammar, all of them. And then you come back here and you do it. Okay, test it. Make sure that you include all the stages in the process. This is a process, right? Đây là một cái bài dạng process, quá trình làm cái gì đó. Thì các bạn phải đảm bảo rằng các bạn phải đưa vào tất cả những giai đoạn trong cái process này, không được thiếu một giai đoạn nào cả. You should follow a logical sequence and do not miss any stages out. Đừng có quên bất kỳ giai đoạn nào nha các bạn. Và nên theo một cái trật tự mà có logic, có lý luận đàng hoàng. Một cái trật tự mà nó nghe có lý. Do not copy words directly from the question paper. Instead, try to change them. Đừng có sao chép y chang những cái từ mà từ cái câu hỏi này nha các bạn. Thay vào đó hãy tìm cách mà thay đổi chúng bằng cách dùng từ đồng nghĩa cái gì đó. For example, you should use the verb collect instead of the noun collection. Ví dụ nha, các bạn phải sử dụng cái động từ verb collect thay vì là cái danh từ collection, tức là có thể dùng cái dạng khác của cùng một từ. Like you can use the same word but different form of that. You need to study the information in Unit 23 before you begin. So here they say that you should finish this book before you begin writing this one. But if I have to be honest with you, you need to finish this vocab, basic vocab book and grammar book before you should begin, okay? Cái chỗ này nó nói là xong cuốn sách này đến bài 23 là các bạn phải viết được, nhưng mà thực sự mà nói á, sorry, thực sự mà nói á, là các bạn nên làm xong cái cuốn grammar này luôn và nguyên cả một cái cuốn vocab cơ bản này. Rồi hãy bắt đầu bắt tay vào viết những cái bài như thế này nha. Hoặc là nếu muốn tốt hơn á, thì học luôn cái cuốn mà vocab nâng cao. Xong rồi hẳn đặt tay vào viết. Okay, you should spend about 20 minutes on this task. 20 phút cho bài này. Write a report for a university lecturer describing the information below. Viết một cái bài tường thuật cho một cái người giảng viên đại học. Mô tả thông tin bên dưới. So of course you have to use formal writing way, okay? Formal language. Đương nhiên là viết cho giảng viên đại học thì các bạn phải viết bằng một cách mà trịnh trọng, dùng ngôn ngữ trịnh trọng chứ không được là văn nói. Okay?
Write at least 150 words. Viết ít nhất 150 từ. The flow chart below shows the recycling process of aluminum cans. Cái biểu đồ mà theo đường chạy thế này, cái biểu đồ flow chart bên dưới nó chỉ ra được là cái quá trình tái sử dụng những cái lon mà làm bằng nhôm. So you can see here, I'll just make it smaller. Yeah. Okay, figure 1. Recycle today aluminum cans only. You can see collection. After collection, they are clean, sorting, shredding, and compression. So they are compressed into a brick like this. Đó, sau khi thu nhặt, rửa, phân loại, cắt nhỏ ra và ép lại thì chúng được đưa thành một cái hình, giống như cái viên gạch như vậy nè. Và sau đó nó được heating, and after that it's heated. Sau đó nó được trải qua quá trình heating. Và sau đó là cán mỏng ra, and then after that it's rolling with this machine to this thickness, 2.5 to 6 mm. Nó cán mỏng thành cái độ dày này. And then of course they are recycled in here. And then this figure 6, they tell you that these cans are reused or reusing. Cái hình 6 nó nói là người ta sẽ sử dụng lại mấy cái can đó. Thì là nó nói về số lượng được sử dụng lại nè, tái sử dụng là 74% ở nước UK, Liên Hiệp Anh. So they also give you an information here that number recycled is 74% in the UK, and this is the last figure. So of course you must follow this logic. Of course you must follow step 1, 2, 3, 4, 5 and then 6. Đương nhiên là nó có cái đường chạy như thế này, các bạn bắt buộc phải theo một cái hướng như thế này mà thôi. Okay, now so in this video I will analyze the sample answer. So you can study more on how they understand the question and how they write it. Okay. Ở cái video này mình sẽ giải thích cái sample answer, tức là cái bài mẫu ở cuối sách đó, để các bạn có thể hiểu được cái đề bài, cách hiểu đề bài, xong rồi cách mà viết lại đề bài, cách dùng những từ ngữ khác như thế nào, cái logic nên viết như thế nào, something like that. Thì đây là quá trình là hiểu thôi, nhưng mà chưa bắt tay vào viết nha các bạn. This is only like for understanding. You should not write it by now, okay? Okay. Now I'll go to the end here, you can see. Okay, model answer. The flow chart shows how aluminum cans are recycled. Just one sentence. Chỉ có một câu thôi. Cái biểu đồ này nó chỉ ra được cái cách mà những cái lon làm bằng nhôm được tái sử dụng. Thì đây chỉ là một cách mà viết lại cái đề bài này bằng một cách khác mà thôi. This is a way that they paraphrasing the question. They rewrite the question. So, show the recycling process. They change it with how aluminum can are recycled. Đó, nó thay đổi bằng cách thay đổi từ đó các bạn. Cái cách mà aluminum can được tái chế thì nó thay vào cái recycling process này. Okay, đó là mở bài. That's the opening. And then first, the cans need to be taken to special collection centers instead of being thrown away with the normal refuse. Đầu tiên những cái lon đó cần phải được đưa đến những cái trung tâm mà gọi là thu gom đặc biệt, thay vì là bị vứt đi với những cái rác thải bình thường. So you can see here, they are aluminum cans only, right? So this is only for aluminum cans. So it is not mixed with other refuse. Thì rõ ràng là trong cái hình này nè, cái chỗ này nó chỉ có là dành cho aluminum can mà thôi, chứ không dành cho những rác khác. Cho nên các bạn có thể là biện luận thêm là đưa đến những cái trung tâm mà thu gom đặc biệt là collection nè. So here you can basically say that these cans are taken to a special collection center. Why? Because here is only for aluminum can, right? So it's not mixed with other refuse, right? So this is something that you can safely assume. Cái chuyện mà nó được đưa đến một cái trung tâm mà thu gom đặc biệt này là một cái điều mà bạn có thể assume, các bạn có thể coi như là đúng. Mà nó là một cái điều mà có thể coi như vậy. Nó không bị tính như là ngộ nhận kiến thức hay là chế ra, đặt điều ra.
Okay. And then the cans are collected from here and taken to a factory where they are first sorted and then cleaned. Những cái lon nó được thu nhặt từ đây và được đưa đến một cái nhà máy nơi mà chúng đầu tiên được phân loại và sau đó được rửa. Thì các bạn thấy nó dùng cái động từ ở thể bị động nè. So they use basically the verb in passive voice here. Cleaning become clean, sorting become sorted. And here you can safely assume that this is in a factory, right? Cái chỗ này đương nhiên các bạn có thể là coi như nó đang ở trong nhà máy được rồi. Đây là một cái điều giả định. This is a good assumption, một cái điều giả định mà chấp nhận được. And then next the cans are shredded and crushed in a special machine until they form one solid block. Sau đó những cái lon này được xé nhỏ ra và được ép vào trong một cái máy đặc biệt cho đến khi chúng tạo thành một cái khối bằng một cái khối đồng nhất. So you can see here shredding becomes shredded, compression become compressed, biến từ dạng danh từ là thành cái dạng verb ed, cái dạng mà bị động. Và sau đó biến thành cái cục này. Solid block. So basically you can see here is a solid block, right? So you can write like this. Form one solid block. Nó tạo thành một cái khối đồng nhất nè. Các bạn thấy ở đây một cái khối đồng nhất thì các bạn được quyền nó trong đây. Được quyền nó trong cái bài viết là một khối đồng nhất. And then the metal is then heated to a high enough temperature to allow the aluminium to melt. Cái kim loại thì sau đó được làm nóng lên, được nung lên đến một cái nhiệt độ đủ cao để mà cho phép cái nhôm nó tan chảy ra. Đó, các bạn thấy là lại một cái dạng mà dùng thể bị động nè. So basically it's another one that they use passive voice here for the process. So this piece is heated up and then you can safely assume that the aluminum will melt, right? Of course, heating is to melting something, right? So that thing you can assume. Đương nhiên là làm nóng lên, làm cho nó nóng lên thì là đương nhiên là để làm tan chảy cái nhôm rồi. Thì đó là mục đích chính của chuyện heating mà. Cho nên các bạn cũng có thể assume, cũng có thể coi như là cái chuyện cái nhôm nó bị tan chảy là một điều mình có thể viết ra được. So you can also assume very safely that heating will melt aluminum, right? It is then rolled out flat to a thickness of between 2.5 mm and 6 mm, depending on what it is going to be used for. Và sau đó nó được là cán mỏng ra cho thành một cái hình rất là dẹt. Cán dẹp ra đến một cái gọi là độ dày giữa 2.5 và 6 mm, tùy thuộc vào cái gì sẽ được sử dụng. Nó được sử dụng cho cái gì. Right, so this is rolling out and they use this one also. Instead of saying thick, they use thickness. Instead of saying rolling, they say rolled. Đó, nó dùng cái dạng bị động của rolling là rolled và dùng dạng danh từ của thick là thickness đó các bạn. Bằng một cái máy nè, đó, các bạn có thể thấy được. Nó cán mỏng ra đến một cái độ dày nè, đó, hai cái thông tin này là có trong bài nè. These two information are provided in the question. And this sentence, this clause, basically, the writer write this one extra, just to give some opinion. But this one is also a very safe assumption. They say that depending on what is it going to be used for. This one does not provide any extra information that is not given in the question. So this is a safe assumption, okay? Cái khúc này bạn nói là tùy thuộc vào cái gì nó sẽ được sử dụng cho cái gì. Thì cái khúc này nó không hề cho một cái thông tin nào thêm mà ngoài cái đề bài cho cả. Nó vô thưởng vô phạt. Cho nên cái khúc này vẫn có thể coi như là một cái giả định, một cái assumption mà chấp nhận được. Viết như vậy vẫn chấp nhận được. Now next, the aluminum is now ready to be recycled into new packaging.
such as drink containers. Cái nhôm thì bây giờ sẵn sàng để được tái chế thành cái gọi là bao bì mới. Ví dụ như là những cái lọ mà để chứa đồ uống. So basically, recycling here you can see fizzy drinks or Jones can something 20. Cái chỗ này các bạn thấy được nhãn hiệu là fizzy drinks nè. Thì có thể là mình giả định là nó sẽ được biến thành những cái thức uống mà cái đồ đựng thức uống. So basically, you see fizzy drinks, you can assume that the aluminum will be converted to be able to store drinks, right? Okay, such as drink container here. Đó, tức là nó biến thành cái drink container. Các bạn nhìn thấy cái hình là các bạn phải đoán được là nó biến thành cái drink container. But then they say recycle into new packaging. This is also a safe assumption, right? Because if without being made into new packaging, how can you do other functions, right? Cái giả định là được tái chế thành một cái bao bì mới cũng có thể chấp nhận được, tại vì nếu mà không biến thành bao bì mới thì làm sao mà nó chứa được các loại đồ uống, đúng không các bạn? Cho nên cái giả định này chấp nhận được, viết như vậy vẫn chấp nhận được. Finally, the new cans are delivered to a soft drink factory where they are filled. Cuối cùng những cái lọ mới được đưa đến một cái gọi là nhà máy nước giải khát, nơi mà nó được lấp đầy, nó được đổ đầy bởi nước. So, you can see here Jones can and fizzy drinks. So that you can assume that these cans will be filled with soft drinks, right? Đương nhiên là chỗ này nó đến cái chỗ fizzy drink và Jones can này thì các bạn có thể coi như là nó sẽ được biến thành bao bì mới, xong mà được đổ đầy nước để đem bán chẳng hạn, something like that. And then reusing, you can see here, these are two new cans, right? Các bạn thấy chiếc hình này nè, nó sử dụng lại đây là hai cái lon mới nè. The cans can now be sold to the public and reused. See? Những cái lon này có thể bây giờ được bán cho công chúng và được tái sử dụng. See? In the UK, 74% of all aluminum cans that are sold are recycled. Ở UK thì 74% của tất cả những cái lon bằng nhôm này thì được bán và được tái sử dụng. So you can see here they provide this exact information. Họ cung cấp cái thông tin chính xác này luôn. Number recycle 74% ở UK nè. Nhưng mà, well, I'm not so sure if they say that 74% is for all aluminum cans or this number is for something else. But we can safely assume because this whole essay talk about aluminum cans only, right? Thì lúc đầu mình cũng không biết được là cái con số 74% này là ứng dụng cho một mình cái aluminum can hay là cho những cái khác nữa. Nhưng mà cả cái bài này nó nói về aluminum can, cho nên là có thể coi như là 74% là ứng dụng cho cái aluminum can mà thôi. Ok, được bán và được tái sử dụng. Are sold, you can see here is a cashier, right? So of course this one are sold to the public. Chỗ này là cái quầy thu ngân nè, cho nên là cái này là được bán cho hai cái aluminum can, được bán cho quần chúng nè. Okay. And recycle, because here they say recycling and reuse, so you can say recycled or reused. Chỗ này nó nói là reuse nhưng mà các bạn vẫn có thể dùng chữ recycle ed hoặc là reuse ed đều được nha. Tái sử dụng hay dùng lại thực sự nó cũng không có khác nhau lắm về cái nghĩa đối với người thường. Because reusing and recycling is not that much different. I mean, for a normal person, they would not recognize the difference, right? So you can just say recycled or reuse. Okay, so after all, this is the whole thing. You can see that they use a lot of passive voice. Các bạn có thể thấy được nguyên cái bài này nó sử dụng rất là nhiều cái passive voice, cái thể bị động. Và nó thay đổi dạng danh từ thành động từ hay động từ thành thính từ hay là cái gì đó. Và các bạn có thể thấy được là nó theo cái trình tự logic. Và các bạn có thấy được là cái từ nối nè. There's also like linking devices. Finally, first, next, and then finally. Đó, có những từ nối nè để nó chỉ ra được cái sự mà tiếp nối của các chương trình. So like linking devices links idea together.
Alright, but the weak point of this model answer is that there is no overview. Cái điểm yếu của cái bài sample answer này là nó không hề có cái đoạn mà nhìn chung. So if I have to provide that part, I would say the process is a simple one that involves minimal effort and resources. Nếu mà mình phải viết cái phần overall, mình sẽ nói là cái quá trình này một quá trình đơn giản và nó bao gồm là cái nỗ lực khá là ít của con người, tức là nó không có nhiều bước lắm. Minimal effort and resources, và cái nguồn tài nguyên, tại thực sự nó chỉ có cái bước mà thu gom nè, bước heating nè, là đương nhiên là dùng công sức con người nè, còn lại dùng máy hết mà cũng không có nhiều máy. There's actually not many machines involved, right? And then only collection and heating, you use human human labor. So I don't think this is labor intensive. Mình không có nghĩ là cái quá trình này là quá trình phức tạp, nó cũng chẳng có đòi hỏi phải lao động nhiều. Cho nên đó là cái mà mình ghi trong cái overall á. So basically that's why I wrote in the overall. In general, comma, nhìn chung phẩy. The process is a simple one that does not involve labor intensive steps, mà nó không bao gồm những cái bước mà labor intensive, những cái bước mà đòi hỏi lao động nhiều, and resources, period, và tài nguyên, chấm. Okay, that's all. If I have to do that, I would do that. I mean, thực sự là cái bài model answer của mình, thực sự nếu mà mình viết á, thì mình cũng không có khác gì lắm cái này đâu. Tại vì thực sự là cái process thường là nó dùng thể bị động là chính. Và nó cũng không có cái gì đó mà quá khó hay là quá nhiều cách để viết đâu. So there's not many ways to write these processes. Normally you use passive voice and paraphrasing. That's it. It's not too difficult, to be honest with you. Rồi, okay. And then after that, we have a test 3. Cái bài test 3 tổng hợp từ cái bài 11, 15. So this test 3 basically to test your knowledge, what you have learned from unit 11 to 15. I'm not going to help you with this. This is what you have to do, okay? Do it on your own. Cái bài này mình sẽ không giúp các bạn đâu, các bạn tự làm đi. Cái này là cái phần mà để test kiến thức của các bạn. Ok, kiểm tra lại câu trả lời, và câu trả lời nó có yêu cầu là cái chỗ này kiếm được ở bài nào á, chỗ nào sai các bạn coi lại hết. Ok, if you got it wrong in whatever answer, the answer actually includes the units that you can find these words in. Ok, alright, that's it. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn, nhấn vào nút đăng ký kênh và nhấn vào nút cái chuông bên cạnh với đăng ký kênh nha các bạn, để có thể mà được thông báo về những video mới. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng có kết bạn Facebook mình nha. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button to get notified about my new uploads. You can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Thank you and see you, bye-bye.